Hello there and welcome to VTV International's weekly culture journal, Culture Mosaic, where we keep you updated with the latest culture news happening around the country. Now, in this week's episode, we take a look at Vietnam's second largest annual festival, where people give thanks to their parents for bringing them up and teaching them how to lead good lives. And later, we talk to a director from the National Tuong Theater about his work to revitalize the renowned Call of the Nation Tuong show. And at the end of the show, we'll be taking on a journey across Vietnamese streets to explore the traces of Korean fashion that can be found here. Enjoy! Wulan Festival, the beautiful culture of Vietnamese people. Interview with director Đặng Bá Tài from National Tuong Theater. Traces of Korean fashion in Hanoi. Now, local news comes first with the most outstanding culture events of the last week. In the scope of the International Film Festival of Berlin in Hanoi, 10 short films of the Berlinale short series will be introduced and screened in Goethe Institute in Hanoi in August the 8th and the 9th. Among the chosen films, the highlights of this year's film festival is the German film Three Stones of Jean Genet, which has already won an award and will be played on several festivals this year. It is about desire and promises, a city, a friendship, and the narration of hidden story. In addition, other films are also noteworthy, whose contents range from the thrust to the nature and human being ignorance of the situation to war and the sufferings it causes. The 10 Berlinale short films will be screened with Vietnamese and English subtitles. The 2014 Golden Lotus Awards ceremony took place at the Workers' Theater in Hanoi on Sunday night. Themed Where the Waves Emerge, the 4th annual Golden Lotus Award honors young filmmakers with outstanding features films and short documentaries from the Center for Assistance and Development of Movie Talents and the Vietnam Association of Cinematographies. We Make Film Projects. The project was initiated in 2009 to educate young filmmakers in Hanoi. This year, 90 documentaries and 13 feature films participated in the award, double the number of last year. 3 documentaries and 3 feature films were selected to be shown at the award ceremony, and the audience could vote on them. Chúng ta làm phim tập trung vào cái thể loại tài liệu trực tiếp thì nó khác với những cái thể loại mà trước đây các nhà làm phim đi trước của Việt Nam làm thì là thường dùng là lời bình cho hình ảnh. Thì chúng tôi các bạn làm những phim tài liệu trực tiếp, tức là để cho nhân vật tự kể chuyện. Cái được nhân nét của dự án này đó là các bạn đã đi sâu đi xa vào rất là nhiều cái đề tài nóng hổi hiện nay của xã hội và cái giới trẻ đang gặp phải. In addition to traditional topics like family, school and friends, this season's films also discuss societal topics, showing the young filmmakers' maturity and awareness of the world around them. The 3 outstanding feature films also show great development in filmmaking techniques. Họ là những người có rất nhiều cảm xúc, họ có rất nhiều những cái rung động ở tận trong sâu thẳm của mình với cuộc sống. Vấn đề nó rất là nóng, từ cái nhỏ nhất là cái mối quan hệ nhỏ trong gia đình, một đứa cháu, làm một bộ phim chia sẻ về sự cô đơn của bà nội với bộ phim tên là Bà Nội Thích Buổi Tối. Người già thì phải thích buổi tối chứ cả ban ngày cả nhà đi làm hết và buồn lắm. Qua bộ phim này tôi thấy các bạn trẻ rất là sâu sắc, họ rất là nhân hậu, nhân ái và chia sẻ với tất cả những cái số phận và tất cả những cái vấn đề đang xảy ra trong xã hội. The best feature film title was awarded to Nguyễn Trung Kien's Colors in Harmony, which talks about an unfinished relationship. The best documentary film was An Ordinary Film, directed by 19-year-old Nguyễn Duy Linh, which talks about chronic fatigue syndrome.
Audience favorites were When Are You Coming Home and Orange Pips and a Yellow Cat. Một ngày bình thường. Em muốn truyền đạt một vấn đề, đó là giới trẻ ngày nay cuộc sống rất là phức tạp rồi, nên là cuộc sống của họ cũng rất là phức tạp. Thế nên là những cái vấn đề mà của giới trẻ nó đòi hỏi nhiều thời gian, nhiều công sức hơn để tìm hiểu ạ. Thế nên là chúng ta cần phải có một sự kiên nhẫn, chúng ta phải có một tình cảm thực sự dành cho nhau để hiểu được vấn đề của nhau, và đó có thể cũng là vấn đề của mình có thể tìm được cái lời giải của mình ở trong vấn đề của họ, và qua việc làm phim này em thấy mình nghiêm túc hơn trong cuộc sống ạ, nhìn nhận mọi thứ chín chắn hơn, trưởng thành hơn. With free filmmaking courses, the Center for Assistance and Development of Movie Talents has created a young, well-trained and organized filmmaking community. The Golden Lotus Award ceremony attracted attention from veteran directors, cinematographers and actors nationwide, and is a great opportunity for young filmmakers to gain experience and credibility in the field. The Vietnam Book of Records organization on Monday announced that the Tuần Châu Hạ Long Marina is the largest man-made marina in Vietnam. The harbor will come into operation this October. The launch of the new structure is expected to bring a significant change to the tourism experience of the Hạ Long Natural Heritage Site. The Tuần Châu Group signed a comprehensive cooperation agreement with Liên Việt Post Bank at the event. Liên Việt Post Bank will provide a loan of more than $47 million to help the group develop major projects in Hạ Long City, including the largely unexplored Vân Đồn Special Economic Zone. Now, next year marks the 100-year anniversary of the establishment of Cham Museum in the central city of Da Nang. It still remains in the top 10 most popular museums in Vietnam. However, after a century of existence, the museum is facing deterioration, and its preservation and renovation now poses a big questions. Most of the buildings in the Cham Museum were constructed a long time ago. Some are even 100 years old. Extensions to the original building were made to imitate the original design. However, the building interior remains inconsistent. Some have deteriorated, disrupting the operation of the museum. Cái lịch sử tự thân cái bảo tàng hiện nay nó cũng đã trải qua ít nhất là 4 lần cải tạo, và cho đến bây giờ các cải tạo nhỏ vẫn thường xuyên phải làm. Nếu không thì cái bảo tàng nó xuống cấp rất là nhanh. Xung quanh nó còn có nhiều các cái cơ quan khác, có chùa, có thứ xung quanh, thì cái việc mà cải tạo để trả cái tính biểu tượng của cái công trình kiến trúc trở lại như trước đây nó vốn có là một điều rất là khó. The paradox between preservation and development is a new conundrum. In this case of the Cham Museum, the paradox exists between a demand to maintain the original architecture and the current needs of the building. Khi mà đặt cái vấn đề cải tạo nâng cấp bảo tàng này đấy, thì phải nên đặt nó ở trong cái tầm quốc gia. Trong cái quá trình mà xây dựng các cái ý tưởng cho vấn đề đổi mới và nâng cấp bảo tàng này đấy, thì điều quan trọng nhất ấy là phải có một cái sự kết hợp rất chặt chẽ giữa nội lực với các cái tư vấn của các cái chuyên gia quốc tế. Previous renovation has been based on adapting the current structure. Starting from the middle of the year, the city of Da Nang has collected ideas from home and abroad about how to renovate the museum. However, this has received opposition from devout experts. Không nên đặt vấn đề là xây dựng mới, phá đi để xây dựng mới. Những công trình đó nó có gì mới nó sẽ thách thức cái di tích. Thứ hai là nó làm cho cái bảo tàng này nó hòa lẫn vào cái thành phố hiện đại. Ngược lại, cái gì mình làm ấy, phải làm cho công trình kiến trúc này nó có vị trí riêng, nó có sức thu hút riêng, nó có khuôn mặt riêng trên nền cảnh một thành phố đang phát triển về quy mô. The Cham Museum boasts high-value exhibits, and they should be displayed in a place that matches their significance. Renovation of the museum should not be based on expansion, but on the original architecture of the site.
So that's a recap of the most outstanding cultural news of the last week. Now on to culture and lifestyle segment. While Westerners have Mother's Day to be proud of, Vietnamese people regard the Wulan festival as the Vietnamese Mother's Day. Regarded as the second largest annual traditional festival in Vietnam after the Tết holiday, the festival takes place on the 14th and the 15th days of the 7th lunar month and is a time for people to remember how their parents nurtured and raised them. Now let's find out more about this beautiful Vietnamese tradition in our culture and lifestyle segment this week. The Wulan tradition holds great significance for Vietnamese people and is closely connected to the Asian tradition of worshipping the ancestors and filial piety. Like many other Buddhist followers in Vietnam, Lê Thị Hiền and her family greatly value the festival, which falls during the 7th lunar month of the year. Hiền took her parents and daughter to Sung Phúc Pagoda to attend the Wulan ceremony last Sunday. The event, also a Buddhist holiday, is in praise of motherly love and is held once a year in Vietnam. Ancient legend has it that one of Buddha's disciples named Mục Kiền Liên saw his mother suffering from hell's tortures. Following Buddha's advice, on the 7th full moon of the year, Mục Kiền Liên gathered monks and devotees to pray for his mother's relief. Since then, this gathering has become an annual festival to express gratitude toward parents and ancestors. Nhân cái ngày này, nhân chúng tăng tự tứ đó thiết lễ trai nghi cúng dường theo lời Phật dạy và hồi hướng đến những người quá cố, và người quá cố sẽ cảm được một phần phước báo đó mà được nhẹ tội mà dễ tái sanh về cảnh giới lành. Đó là cái mục đích mà trong kinh Đức Phật đã dạy. Cho nên nó trở thành một cái tập quán của thời mà Đức Phật cho đến bây giờ. Nhân cái ngày ở Vu Lan ai cũng nghĩ nhớ tưởng đến. Và chính vì vậy mà chùa mỗi năm nhân cái ngày đại lễ Vu Lan và tổ chức vào đầu tháng 7 cho đến có chỗ nơi là cuối tháng 7. Trong một tháng đó ta gọi là tháng gọi là Vu Lan báo hiếu. Pagodas are crowded during the occasion as people gather to listen to the monks' teachings. The monks explain the responsibility of children to pray for their parents whether they are alive or dead. People pay their respect to their ancestors, listen to Buddhist teachings and participate in a rose-wearing ceremony. As part of the Wulan tradition, people will either be wearing a red rose if their parents are still alive or a white rose if their parents have passed away. The rose is a symbol of love and gratitude that the Vietnamese people show toward their ancestors and parents. On this day, people like Hiền who have brought their parents to the Wulan ceremony pin a rose on their parents' shirts to show their love. Nghi lễ Vu Lan không chỉ đơn thuần một nghi lễ lớn trong Phật giáo mà còn là một nét đẹp văn hóa của người Việt. Đó là nét đẹp của đạo hiếu. Đối với mọi con người sống trong cái thời hiện đại này thì phải đối phó với nhiều vấn đề của cuộc sống. Nhưng mà chữ hiếu vẫn còn nguyên giá trị của nó. Đó là biết trân quý cha mẹ, trân quý đấng sinh thành và biết đền ơn, tri ân cha mẹ. Although nowadays, young people live life in the fast lane and are starting to forget their traditional values, they still deeply love and respect their parents. That's why many youngsters visit pagodas with their parents on this day. Từ bé thì em thường được mẹ dẫn đến đi chùa, đi tham quan và vào những ngày lễ lớn thì em cũng được đến chùa để tham dự các lễ này. Đặc biệt hôm nay là ngày lễ Vu Lan để cho những đứa con như chúng em để có thể báo hiếu cho cha mẹ. Em thấy rằng đây là một ngày lễ thực sự là rất là đặc biệt đối với tất cả những trẻ em như chúng em để tìm được một cách gì đấy để có thể báo hiếu cho cha mẹ. Wulan also teaches people to cherish and treat their parents well while they're still alive, to avoid regrets once they pass away. Trong những cái tiếng tụng kinh Vu Lan có những giọt nước mắt đã rơi để báo ân cha mẹ, nhưng có những người hối hận bởi vì cha mẹ đã không còn nữa để mà báo ân. Cho nên nếu mà cha mẹ chúng ta đang còn sống này, chịu rất là hạnh phúc thì thường ngày từ những cái việc rất là giản dị sáng sớm cho đến chiều tối thường ân cần chăm sóc cha mẹ bằng những lời thăm hỏi, động viên, chia sẻ. On this occasion, family members get to spend time together and show their love for one another.
For this reason, the festival is no longer exclusively for Buddhists, but an occasion for everyone to express their love for their parents. This Vietnamese tradition has not faded over time, it just diversified. Hoàng Hằng, Vietnam Television, Hanoi. You're tuning in to Culture Mosaic, a weekly journal featuring the rich cultural diversity of Vietnam and vibrant international cultural events happening around the country. Now, we hope to become the bridge connecting artists and the works with our viewers out there. So don't go away. We have a lot more in this week's installment coming for you in just a moment. Now, classical Vietnamese opera or Tuong singing is considered by many people as an art of days gone by. However, plans have been put in place to revitalize the beauty of Tuong singing by the National Tuong Theatre with a show from the 60s named Tiếng Gọi Non Sông or Call of the Nation. The following interview with director Đặng Bá Tài from the National Tuong Theatre will give you more details about their projects and how they hope to bring the art of Tuong closer to today's audiences. Tuong singing or Vietnamese classical opera is the most classical and scholarly drama of Vietnam and developed from literature, folk songs and traditional dance. Originating in the 14th century, Tuong singing is among the oldest performance arts in Vietnam. Since the 1950s, many of the older texts and performance techniques have been modified in order to correspond more closely with contemporary ideologies, while at the same time, a large number of new plays have been written to dramatize the struggle for national independence and reunification. Among them, Tiếng Gọi Non Sông or Call of the Nation is the most recent Tuong performance that is included in the revival plan for all Tuong pieces. Call of the Nation by author Kính Dân tells the story of Ngô Quyền, the national hero who helped defeat the Southern Han troops in the battlefield of Bạch Đằng River in the year 938 AD. Xin chào đạo diễn Đặng Bá Tài. Thưa ông, tại sao trong số rất nhiều những vở tuồng cổ của Việt Nam thì lần này vở tuồng Tiếng Gọi Non Sông lại được lựa chọn để tham gia vào quá trình phục dựng và gửi đến khán giả? Đối với nhà hát tuồng Việt Nam thì năm nào cũng vậy. Cái kế hoạch phục dựng và dựng những vở mới là công việc thường nhật của một đơn vị nghệ thuật. Năm nay thì trước những vấn đề độc lập chủ quyền của dân tộc, đặc biệt là gần đây những vấn đề về Biển Đông, thì nhà hát tuồng đã quyết định phục dựng cái vở Tiếng Gọi Non Sông. Một cái ý thứ hai nữa là năm nay là kỷ niệm 55 năm thành lập nhà hát tuồng Việt Nam. Thì cái vở diễn này thì năm 1962 thì đoàn tuồng Bắc Trung ương trước đã dựng và đã đi hội diễn sân khấu lần thứ nhất và đã được giải thưởng huy chương vàng. Chính vì thế thì hai cái vấn đề như tôi vừa nói thì năm nay thì được sự tư vấn của phòng nghệ thuật, hội đồng nghệ thuật thì ban giám đốc quyết định là phục dựng cái vở Tiếng Gọi Non Sông. Vậy là từ năm 1962 đến giờ đã là hơn 50 năm. Đây có phải là lần đầu tiên vở tuồng Tiếng Gọi Non Sông được phục dựng không ạ? Năm nay phục dựng cái Tiếng Gọi Non Sông thì đã là phục dựng lần thứ hai. Năm 1962 khi dựng vở này thì là đạo diễn Nguyễn Đình Phong dựng và ekip diễn viên hồi đấy thì gần như ngày hôm nay các cụ đã về với tiên tổ rồi. Thế đến năm 1978 thì khi chúng tôi học xong vừa ra trường, tức là tôi học cái khóa 72-76, thì đến năm 1978 thì anh đạo diễn, cố đạo diễn, nghệ sĩ ưu tú Đoàn Anh Thắng thì ở nước về thì có phục dựng cho chúng tôi cái vở diễn này. Và từ đó thì đến nay thì năm nay thì như tôi đã nói thì năm nay thì nhà hát quyết định phục dựng lại cái vở này Tiếng Gọi Non Sông của cố tác giả Kính Dân mà người vừa được giải thưởng nhà nước. Vậy thì hiện giờ quá trình phục dựng vở tuồng này đang ở giai đoạn nào rồi ạ? Cái công việc của Tiếng Gọi Non Sông hiện nay thì thứ nhất là chúng tôi đã phần nào hoàn chỉnh cái phần kịch bản. Mặc dù kịch bản thì đã có những cái vấn đề như tôi nói đặt ra là cần phải bổ sung vào để cho nó rõ hơn những cái điều mà đội ngũ sáng tạo muốn làm và đã phân vai. Và hiện nay thì chúng tôi đang làm việc cẩn thận
với nhạc sĩ và họa sĩ. Vì hai cái vấn đề này là nó là những loại hình nghệ thuật có tính độc lập nhưng lại nằm chung một cái nghệ thuật tổng hợp của sân khấu. Nó rất quan trọng đến cái vở diễn. Chúng tôi đang làm cái công việc này và để làm sao để ra được những cái thiết kế trang trí, ra được những cái demo âm nhạc tốt nhất để gắn liền cái vở diễn. Và sau đó thì bắt đầu sẽ lên sàn. Trên cơ sở cái quy định thống nhất, cái kế hoạch của đơn vị thì vở diễn nó sẽ hoàn thành vào cái quý tư năm nay. On July the 22nd, the National Tuong Theatre held a ceremony to officially announce the plan to revive the traditional Tuong performance, Call of the Nation. Nhà hát tuồng Việt Nam. Mục tiêu của nhà hát là xây dựng cái tiết mục này và đưa hình tượng của nhân vật Ngô Quyền lên sân khấu tuồng là với một cái thông điệp đó là khơi gợi cái lòng yêu nước và cái tinh thần chống giặc ngoại xâm của dân tộc Việt Nam của chúng ta. Và chúng tôi muốn thông qua cái người nghệ sĩ tuồng, ngôn ngữ của nghệ thuật tuồng cũng muốn nói lên một điều là người nghệ sĩ tuồng cũng đóng góp cái vai trò không nhỏ trong cái việc là làm sao cho mỗi con người Việt Nam chúng ta, trong đó có người nghệ sĩ tuồng, cũng muốn toát được cái tinh thần yêu nước. Besides director Đặng Bá Tài, the performance includes 40 actors and actresses of the National Tuong Theatre, prop designer artist Nguyễn Hoàng Phong, music composers Lê Trần Vinh and Đoàn Quang Bình, and artists of merit Xuân Quý in the leading role of Ngô Quyền. Tôi là một nghệ sĩ rất được may mắn và vinh dự và xúc động được đảm nhận nhân vật một vị anh hùng nổi tiếng của dân tộc chúng ta. Thế thì tôi cũng phải nghiên cứu và cũng phải gần với đạo diễn, kết hợp với đạo diễn. Vì là cái lớp cha ông chúng tôi đã làm nhưng mà tôi không được xem. Đấy, các cụ đã cũng người thì về hưu và người cũng đã không còn nữa. Quá trình phục dựng một vở tuồng nói riêng và một tác phẩm sân khấu truyền thống nói chung thì đòi hỏi những công việc như thế nào ạ? Đối với công việc đạo diễn thì nó có nhiều những cái công đoạn. Công đoạn đầu tiên là phải đọc cái kịch bản để xem giữa những cái kịch bản của những năm sau 2018 đến ngày hôm nay nó có vấn đề gì cần phải bổ sung hay không. Vấn đề nữa là cái công việc là làm việc với họa sĩ, nhạc sĩ, làm việc với diễn viên quanh bàn và sau đó là bắt đầu lên sàn. Thế thì trong toàn bộ một cái công việc, một cái quá trình như vậy thì cái việc mà quan trọng là gì? Thứ nhất phải tìm những diễn viên phân vai cho nó đúng để bắt đầu trao đổi người ta với diễn viên toàn bộ cái quá trình lịch sử của dân tộc, rồi về việc là thân thế sự nghiệp của Ngô Vương Quyền thế nào. Thế sau đấy thì nói với diễn viên cảm xúc của cái ngày xưa đến liên quan đến cảm xúc của cái xã hội ngày hôm nay, nó có vấn đề gì để đội ngũ sáng tạo và diễn viên nắm bắt được cái mà toàn bộ đội ngũ sáng tạo muốn hướng đến cái vở diễn, hay nói một cách là gì, cái thông điệp của vở diễn đối với cái cuộc sống ngày hôm nay. Trong suốt quá trình phục dựng với vai trò là một người đạo diễn thì ông có gặp phải những khó khăn gì không ạ? Đối với một cái vở diễn sân khấu thì nó cũng có những cái phức tạp riêng của nó. Phức tạp nhất là làm sao để cho diễn viên hiểu được cái điều mà toàn bộ ekip hướng tới trên cơ sở cái thông điệp của vở diễn. Cái nữa là khi dựng những cái lớp tập thể thì quả thật cũng là cái sự phức tạp. Thế thì cái công việc này thì thường đạo diễn, biên đạo múa sẽ thống nhất về cái hướng để làm. Thế thì khi đấy thì những lớp tập thể là những lớp thì ai cũng biết khi làm tập thể thì 100 người, lên thì 100 câu chuyện. Thế thì để tập trung được thì nó cũng là cái điều mà có những cái phức tạp hơn. Việc phục dựng vở tuồng Tiếng Gọi Non Sông lần này theo ông có ý nghĩa như thế nào đối với tập thể các nghệ sĩ tham gia trình diễn cũng như là sân khấu tuồng Việt Nam ạ? Tất cả nghệ sĩ, cán bộ nghệ sĩ nhà hát tuồng Việt Nam đang rất là nóng lòng làm cái công việc này. Một phần là muốn được tỏ cái tấm lòng của mình trong cái việc độc lập bảo vệ chủ quyền của dân tộc. Mà chị cũng đã biết là hiện nay thông tin đại chúng rất nhiều, cơ quan báo chí
rồi thì tầng lớp ở trong nước, ở nước ngoài đều quan tâm đến cái vận mệnh của dân tộc. Vấn đề thứ hai là với mong muốn nhiều nhất của tấm lòng nghệ sĩ nhà hát tuồng Việt Nam đối với các thế hệ đi trước, làm sao mà có được một vở diễn đóng góp được nhiều hơn trong cái việc biểu diễn của đơn vị. Thì đấy là những cái mong mỏi của tất cả lãnh đạo đơn vị, đội ngũ sáng tạo, rồi anh em nghệ sĩ trong nhà hát. Một lần nữa xin được cảm ơn đạo diễn Đặng Bá Tài. Xin chúc ông cùng tập thể các nghệ sĩ tham gia vở diễn Tiếng gọi non sông sẽ có thật nhiều sức khỏe và đạt được thành công trong quá trình phục dựng này. Having exploded all across Asia, the Korean fashion empire has expanded to its Southeast Asian sibling, Vietnam. Art, music, and cinema are intimate links binding the two countries together. In this episode of Connecting Cultures, our very own Michael Liu takes you on a journey across Vietnamese streets to explore the traces of Korean fashion that can be found here. So, sit back and enjoy. Roaming the streets of Vietnam, you may find yourself trapped in a Korean fashion uprising. From K-pop to K-drama, Korean youth culture has stormed into Vietnam and injected a fresh new sense of goth and glam. Korean fashion is streaming through the veins of the trendy Vietnamese youths. Well, what's interesting about Korean style? Let's find out together. To begin this episode, we take a look at Korea's eccentric influence on Vietnam and ask the Vietnamese experts about the origins of the Korean tornado. Văn hóa Hàn Quốc thì bây giờ tràn ngập xung quanh mình, tại vì mình người trẻ mà, nên bạn bè mình hay là mình cũng thỉnh thoảng cũng có nghe nhạc này, xem các MV, phim ảnh thì các bạn gái hay nói nhiều rồi. Có lẽ là trải nghiệm đầu tiên của mình với văn hóa của Hàn Quốc thông qua các bộ phim của Hàn Quốc, bởi vì tức là từ hồi 7-8 tuổi thì những bộ phim như là Trái tim mùa thu hay là Giày thủy tinh thì tràn ngập khắp mọi gia đình ở trong mỗi bữa cơm. Cho nên là văn hóa của Hàn Quốc từ ẩm thực, từ cách sống hay là cả về thời trang nữa thì cũng đã ảnh hưởng một phần nào đó. So we now understand where the K craze came from, but what do the trendy youths find so appealing about the style? Là với văn phòng này hay là các bạn trẻ tuổi teen, các bạn trai, các bạn gái thì đều rất là thích theo phong cách của Hàn Quốc, bởi vì phong cách Hàn Quốc về thời trang thì có cái gì đó rất là nhẹ nhàng, không quá là cá tính, và khi mà mọi người mặc theo phong cách Hàn Quốc thì dễ tạo thiện cảm với những người xung quanh. As Korean celebrities spark wave after wave of fashion fever across Asia, Vietnamese youths are certainly not immune. Trend-setting K-dramas are the ultimate guidelines for boutique owners like Tuấn Hai, as he makes sure his stylish customers are in tune with the latest fashion vision. Chính qua những cái bộ phim Hàn Quốc đó, thì ở Hàn Quốc thì mình thấy là đất nước Hàn Quốc không có quá là nhiều những danh lam thắng cảnh, nhưng mà qua các bộ phim này thì người ta cũng là một cách để quảng bá du lịch, và qua các bộ phim đó thì cũng là cách để quảng bá cái phong cách sống cũng như là cái thời trang mà hiện tại sẽ là xu hướng ở trong cái mùa đó. Tức là ở Hàn Quốc mình nghĩ các bạn ấy ăn mặc phù hợp với cả tình huống ấy. Thì tụi đi học thì các bạn ăn mặc khá lịch sự, và đi chơi thì các bạn ăn mặc không quá lố lăng hay là như nào đấy, thì ở Việt Nam mình các bạn trẻ có thể học tập cái cách ăn mặc phù hợp đó. Yếu tố diễn viên thì ngoại hình của diễn viên thì rất là bắt mắt, còn họ còn mặc những rất là nhiều bộ quần áo mà tạo xu hướng rất là mạnh. Thường là sau mỗi bộ phim thì giới trẻ lại có những cái xu hướng mới rất là nhanh. Mình nghĩ đấy là yếu tố để người ta rất là ưa chuộng cái phim Hàn hay yếu tố văn hóa Hàn này.
kiểu dáng rất là vừa vặn, thường là kiểu dáng rất là slim fit thì nó sẽ tăng cái độ tự tin, và cái độ tuổi ở công sở ngày càng trẻ, người trẻ thì là muốn tăng cái độ tự tin mình khi đi làm hơn, nên họ sẽ lựa chọn đồ Hàn Quốc nhiều hơn. Tương lai gần đây thì xu hướng ăn mặc của các bạn trẻ ở Việt Nam sẽ vẫn đi theo cách phong cách ăn mặc của Hàn Quốc, nhưng mà có lẽ là các bạn cũng đã nhận thấy được sự trẻ trung, sự tươi mới, có thể rất là độc lập, cá tính. Tuning to Vietnamese showbiz, you may notice vigorous traces of Korean pop culture breathing through the styles of the Southeast Asian country's superstars. Here, Korean and Vietnamese cultures intersect and speak a mutual voice of friendship and love through the appreciation of art, music and cinema.